Hello, xin chào các bạn. Hôm nay sẽ là một gói hàng đến từ Rubik và rất là mong chờ. Siêu phẩm. Unbox nha. Bóc ở đâu ta? Bóc giữa luôn đi. Ok. Thường mấy gói hàng này mong chờ. Chà. Gì đây? The Vogue này. Gì vậy? Anh Toàn có nói với mình là có tặng một bộ công thức CFOP của QG. Wow. Khá chi tiết này nhỉ. L F hay L L thôi bên đi. Không biết gì đây không? Yeah. Đẹp quá. Đây rồi. Thôi kệ đi. Đây rồi. Con thứ 6, 7, 9 và 686. Túi này. Anh bảo là đợt này sẽ tặng túi lút và chỉnh ốc cho con này chuẩn của gan. Đây là bộ CFOP cho gan 56. Cái này mọi người đều biết rồi. Giờ là giờ phút quan trọng nhất. Để chốt để mình ok. Cái này không mua gì. Wow. Không có gì cả. Đây nó có ghi rõ thông số là bộ ốc màu vàng này, Core V4 của gan. Đây là gan hợp tác với Rubik. Khá đẹp nhỉ. Đẹp cho wow. Cảm giác lạ mà phê. Wow. Làm một xóa con này. Mình chơi hơi kém các bạn thông cảm nhé. Mới vào. Nhưng mà cảm giác con này công nhận rất sướng, như đúng như các pro đã nói. Ui, nhìn logo nó này. Xem con góc này. Wow. 4-5 độ.
không được, hình như hơi chặt. Cho chết một tí. Wow, cắt ngờ khỏi nói Gans. Con này mình nghe cũng không bẻ góc được vì là cấu trúc của gan. Bóc thử ra xem. Ốc vàng. Khá là hào phóng nhỉ. Con này để nói giống con nào thì chưa nhận xét được vì là nó còn lạ, hình như là chưa con nào trên thị trường giống nhau. Mình sẽ so sánh với con Gan Ultimate. Con này đang là main. Thì con này đặc điểm khá nhẹ và xoay khá là hợp với cái tay xoay của mình. Con này thì khá là nhiều lúc á. Mình không nhìn thấy nhiều lúc á. Các bạn mua thì các bạn sẽ biết nó nhiều lúc như nào, kể cả những cái con mà như can bình thường cũng nhiều lúc như vậy. Nó thừa lúc nữa. Ok, nay đây là bài unbox của mình. Đây là lần đầu tiên mình review và unbox, mong các bạn có thể góp ý của mình. Mình sẽ gửi một bài review sớm nhất có thể trong vài ngày tới về con này. Peace.